Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng Lazada. Và hôm nay chúng ta tiếp tục review một cái sản phẩm ở trên Lazada. Mình có một kiện hàng đến từ Lóc Anh Lóc. Và hãy xem cái sản phẩm ngày hôm nay là gì nhá. Và hiện nay ở trên Lazada đang diễn ra chương trình sale to cuối năm và diễn ra trong vòng 3 ngày, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 12. Và có thể nói rằng đây là cái chương trình sale cuối năm của năm 2020. Và thông tin chi tiết về chương trình sale to cuối năm ở Lazada thì mình sẽ để ở link bên dưới phần mô tả của video. Và bên cạnh đó thì cũng có những cái voucher hết sức là đặc biệt dành cho tất cả các bạn đang xem được cái video này. Như vậy chúng ta sẽ có một cái voucher là 70k cho đơn hàng 600k và chỉ áp dụng trên app thôi. Và ở dưới cái phần mô tả của video nhá. Cái voucher này có hạn thôi. Ngoài ra khi nhấn vào link dưới thì các bạn có thể xem được các cái sản phẩm mình yêu thích tại Lazada và đặt báo thức đến 0 giờ sáng ngày 12 tháng 12 để thanh toán và sở hữu những món hàng các bạn đã yêu thích. Và đó là một chút thông tin về chương trình sale 12 tháng 12. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với kiện hàng ngày hôm nay. Mình nhận được cái kiện này từ nhãn hàng là Lóc and Lóc nha anh em. Chính hãng luôn của Lazada, bán ở trên Last Mall. Đây, công ty trách nhiệm hạn Lóc and Lóc Hồ Chí Minh này, tầng 7, Hoàng Văn Thái. Và người nhận mình cái sản phẩm đây. Sản phẩm là hộp cơm điện Lóc and Lóc EGP 21612 2L nhá, 2 lít. Rồi, đây hộp ngoài đây, hộp xịn của Lóc and Lóc luôn. Hãng thì đóng gói quá chuẩn luôn anh em ạ, hộp rất là to. Bây giờ mình sẽ mở ra nhá. Chúng ta sẽ mở hộp xem cái sản phẩm hộp. Đó là hộp cơm điện nhá, hộp cơm điện. Rồi, xem nào. Ui trời, công nhận bên nhãn Lóc and Lóc đóng chuẩn thật. Đây, đẹp quá. Hộp rất là nhẹ thôi nhẹ nhưng mà rất là to. Wow, đây. Trong cái hộp to thì có một cái hộp nhỏ. Đó, cái sản phẩm đây rồi. Để lấy ra xem nào. Rồi, và cái sản phẩm ngày hôm nay chính là hộp cơm điện Lóc and Lóc EGR 216 2 lít, dùng để nấu và hâm nóng thức ăn. Và hộp chứa thép không rỉ, an toàn, nhỏ gọn và có quai sách tiện dụng và có thể hẹn giờ. Và tất nhiên là cái sản phẩm chính hãng ở trên Lazada rồi. Thì cái sản phẩm này đang được bán trên Lazada với giá là 1.329.000 đồng. Nhưng mà trong dịp sale ngày 12 tháng 12 thì sản phẩm này giảm giá xuống chỉ còn 669.000 đồng thôi. Đó. Và đặc biệt là mình có cái mã giảm giá đặc biệt dành riêng cho tất cả bạn đang xem video này. Cái mã này nó sẽ giảm đến 70k cho đơn hàng 600k. Và cái mã này chính ở ngay bên dưới phần mô tả video. Nếu các bạn dùng cái mã đó mua cái sản phẩm này thì nó chỉ còn khoảng 500.000 cái sản phẩm này thôi. Khoảng 500.000, 590 mấy nghìn ấy. Và ngoài ra thì cũng có ưu đãi riêng của Lóc and Lóc, đó là mua hai sản phẩm này thì sẽ được giảm đến 20k. Và các bạn sẽ có cơ hội nhận một phần quà trị giá là đến 460.000 đồng. Thông tin về sản phẩm cũng như mã giảm giá ở bên dưới phần mô tả video các bạn nhé. Rồi, chúng ta cùng xem cái nồi cơm điện trị giá gần đến 1,3 triệu nhưng mà sale mà bạn mua có còn 500.000, giảm đến gần 2/3. Đây, một chút thông số về cái hộp này. Thì cái nồi này nó sẽ sử dụng công suất là 270W và dung tích là 2 lít. Đây, sản phẩm đây. Mã là EGR 216 nhá. Dùng công suất đây, nặng khoảng 1,3 kg. Đó. Hộp của Lóc and Lóc nhìn rất là xịn luôn, cầm rất là chắc, rất là đầm luôn. Rất đẹp. Hộp của nó nhìn cũng chất lượng xịn thật. Đây, có nhiều chế độ, nhưng mình có thể chế độ vừa nấu vừa hâm nóng thức ăn được. Rất là tiện lợi và rất là thoải mái, có thể xách được. Và bên trong ruột thì bằng inox 304 nhá. Wow, tuyệt vời. Anh nào mua tặng vợ cái món này, hoặc là những người các bạn làm văn phòng ấy thì nên có một cái sản phẩm này, mình có thể dùng ăn cơm trưa tại văn phòng, vừa an toàn vệ sinh vừa sạch sẽ và cũng rất là xịn sò luôn. Và đây, đây là cái mã vạch của nó nhá, màu xám này. Mình sẽ mở hộp ra và đầu tiên là vào mặt chúng ta sẽ có một cái phiếu bảo hành chính hãng của Lóc and Lóc. Sản phẩm này như bảo hành 1 năm nha các bạn. Không thấy series của sản phẩm đâu nhưng mà có cái phiếu này. Và chúng ta sẽ có một quyển hướng dẫn sử dụng cái sản phẩm này luôn. Tiếng Việt nha các bạn, Việt hóa hoàn toàn. Xem qua một chút nha, sản phẩm này mình cũng chưa được dùng. Ôi trời ơi. Cái này nhá, không dùng nấu quá 20g gạo nếu dùng 0,65 lít. Cái hộp của mình 2 lít mà dùng thoải mái. Đó. Nào, mở xem bên trong sản phẩm có cái gì nào. Một chiếc túi. Wow, nó xách được em ạ. Nhìn giống cái cặp lồng. Bên trong hết rồi.
Mình sẽ cho tại những cái râu ria ra ngoài. Chúng ta xem cái hộp này nó sẽ có những cái gì nào. Đây, mở cái túi ra. Đó. Như vậy nó sẽ có một cái quay sách như này anh em nhé. Mình mang đi làm này, đến nơi đặt xuống này. Đó, quá gọn luôn. Mặt đằng trước đây, không biết mặt đằng trước đâu, mặt nào đây, đây mặt đằng trước của nó đây thì sẽ có công tắc này, sẽ có công tắc là có công tắc về giờ này, 1, 2, 3 này, bên này là phút này. Wow, như vậy nó có thể set đến cả giờ cả phút luôn. Timer này, preset này, keep warm này. Đây chúng ta sẽ có một cái logo Lock and Lock, và đây sẽ có cái vân này nhìn như là kiểu vân vải ấy, vân tạp dề ấy. Hộp này thì là màu, này là màu nâu sữa, nâu thì của nâu cà phê ấy, nhưng mà nâu cà phê nhạt. Ở dưới đáy hộp chúng ta sẽ có là cũng là cái tem của nó thôi, model này, dung tích 2,6 lít, có cái chân đế bằng nhựa nhá. Ở đây nó có mặt thoát nước hay thoát khí thì mình cũng không rõ lắm. Ở đây chúng ta sẽ có một cái lỗ cắm này, lỗ cắm điện này, cái lỗ cắm giống lỗ cắm điện bình thường thôi. Rồi bây giờ mình sẽ mở hai bên trong nó có gì nhá. Ở phía trên này thì nó có hai cái lỗ giống hai cái mũi lợn này. Cái này ghi là hot stream, cái này chắc để thoát hơi nước này, nhìn như mũi kiểu chú bắt sới vậy. Rồi ở đây mình thấy có hai cái quai này, nó sẽ có hai cái quai này, và đây là hai cái nẹp giữ này. Mở ra kiểu gì đây? Chưa mở cái này bao giờ cô. Gạt lên. Đây sẽ có lấy này. Sót quá. Đây. Mở ra chúng ta sẽ bung được từng nắp ra một này. Đây, cái nắp đầu tiên này anh em này. Đó. Wow, cái nắp đầu tiên. Chúng ta sẽ có một cái hộp bằng inox bọc trong chiếc túi ni lông rất là xinh luôn. Và sẽ có một cái nắp push ở đây. Cái nắp này chắc để thoát lên nước à? Đó. Nắp này dùng để đậy khi di chuyển và không dùng nắp khi nấu. Ấn đây chắc phải tháo ra. Ở đây. Cái nắp này như để nó hút chân không anh em ạ. Đây này. Cái nắp này. Mình đâu hút chân không đâu. Nó làm gì? Mình không rõ lắm anh em. Push này. Ở trong này chúng ta sẽ có một tờ giấy. Đây, có lưu cái gì đây? Trước khi sử dụng lần đầu, hãy dùng nước tẩy rửa để vệ sinh inox. Sau đó rửa lại vào nước ấm trong vòng 1 phút và vứt mảnh giấy đi nhé. Rồi, như kiểu thám tử gắt ghét vậy. Và đây, chúng ta sẽ có một cái khay bằng inox 304 nha anh em. Cái này thì khi nào anh em nấu thì mang đi làm thì chúng ta sẽ đậy cái này lên để tránh mùi thức ăn. Và khi nấu chúng ta sẽ bỏ này ra. Đấy, sẽ để như này. Chúng đặt cái này lên. Đấy, theo ngu như vậy. Rồi. Và dưới này chúng ta sẽ có một cái khay nữa. Sẽ là cái tầng thứ hai. Đấy. Tầng thứ hai. Những cái lỗ này nó sẽ giúp là cái hơi nước nó sẽ đẩy lên và nó sẽ hâm nóng cái inox này và những cái khe này nhá. Rồi. Và tầng thứ hai chúng ta sẽ có một cái lon nữa. Và cái lon này thì là lon chính, nó sẽ to hơn. Nó sẽ to hơn cái lon đầu tiên này, to gần gấp đôi. Cái này chắc là để thức ăn hay là để canh gì đấy. Còn cái nắp trên này chúng ta sẽ để cơm chính nhá. Xem rồi cái nắp thứ hai là xem nào. Ấn vào đây, push. Như vậy trong này chúng ta sẽ có lại một cái tờ nữa. Cũng kiểu như kia là rửa bằng inox. Xong rồi chúng ta sẽ bỏ đi này. Rồi, và chúng ta sẽ có một cái gáo. Nó có một cái kim gì đây này. Sao cái gáo này nó có một cái kim đây mình không hiểu lắm. Nó có một cái đinh nhọn ở đây để làm gì. Và cái cốc này dùng để là đựng nước nha anh em. Đong nước này. Đó. Trời, nó có cái nút này, kim này không biết làm gì ta. Rồi, và chúng ta sẽ có một cái khay inox. Wow, ở trong này dây điện này. Cho cả dây điện nha anh em. Chắc mình nhìn trong hộp chả thấy dây điện đâu. Hóa ra dây điện để trong này. Chúng ta sẽ có hai cái này. Họ làm cái này rất là hay nhá, rất là tinh tế nhá. Chẳng khi mình đun canh như này, các bạn muốn gắp này ra thì nó sẽ có hai cái này rất là, công nhận Lock rất là thông minh luôn. Sẽ có hai này khều rất là dễ này. Chứ bình thường để rít này thì chúng ta sẽ mở rất là khó, nhưng mà có hai quay này nó tháo rất là dễ này. Và chúng ta sẽ có một cái khay inox nữa. Và trên này thì nó có ghi là sắt BUET 304, chất liệu bằng inox này. Rồi, bên trong khay này vẫn ở dưới này còn cái đế nữa này. Chúng ta sẽ có một cái đoạn dây điện chính hãng của Lock and Lock luôn. Không đổi Lock xịn vãi. Cái cáp của nó nhìn đã chất này. Ui, cáp của nó xịn cứng như này mà.
Công nhận cho cái cáp dây điện nó xịn thật. Có cả thông số ở trên này luôn này. Công suất chịu tải các kiểu luôn này. Con này chịu được từ 300 đến 500V này. Ui. Rồi, và chúng ta sẽ có một cái khay nữa. Như vậy là chúng ta sẽ có là cái khay này sẽ có là 2 tầng nhá. Mình có thể để cơm ở dưới này, để thức ăn lên trên, ồ này đựng canh. Hoặc là tùy các bạn có thể đựng canh ở đây hoặc là thức ăn trên này cũng được. Thường là mình sẽ để thức ăn trên này. Và cơm chúng ta sẽ để dưới này nhá. Và nghe đâu là cái hộp này có thể nấu được cả cơm. Wow. Nấu được cả cơm nhá. Rồi, ở phía bên dưới chúng ta sẽ có là một cái tờ giấy nữa. Tờ giấy này ghi như sau. Mảnh giấy này lấy ra và đổ một lượng nước thích hợp vào trước khi sử dụng. Như vậy chúng ta sẽ đổ nước vào đây. Và cái này thì nó sẽ có tác dụng là đun nóng sôi nước. Và cái nước sôi nó sẽ ngấm vào đây. Nó như kiểu cái nồi hấp vậy. Đó. Như vậy cái nồi này nó vẫn có thể nấu thức ăn nha anh em. Còn đổ như nào thì mình cũng chưa thấy ghi đấy. Không biết đổ như nào luôn. Rồi, ở phần đáy này chúng ta hết rồi, không mở được nữa. Đến đây là hết đáy rồi. Và là chúng ta đã hết nồi cơm. Và bây giờ mình thử cắm điện xem như thế nào nhá. Rồi. Đây. Bây giờ lắp vào cho anh em xem trước này. Cách lắp vào nhá. Thì đầu tiên các bạn đổ nước vào đây này. Xong chúng ta cho cái khay này vào. Và bỏ cái nắp này ra nhá. Đun thì không dùng cái nắp này. Và sau đó chúng ta sẽ đậy cái ngăn đấy. Mình cho cơm các thứ, nấu cơm vào đây cũng được này. Xong cho thức ăn lên đây. Hoặc là cơm mà các bạn cần hâm ấy, mình mang đi làm ăn trưa chẳng hạn. Đậy cái nắp này. Bỏ cái nắp nước này ra. Và chúng ta sẽ, thực ra mình có thể cho luôn cái này lên đây cũng được nhỉ. Không biết có phải cần cái nắp này không. Đây, cho cái nắp này lên. Và anh em ụt cái này vào. Nó có 2 cái tay này. 2 cái tay chúng ta sẽ giữ cái gờ này. Đó. Nó sẽ khít như này luôn nhá. Đó, khít hình khít luôn này. Không lung lay tí nào luôn này. Và đậy cái nắp này vào. Đó. Xem đậy vào cái gì. Nó rất là cân luôn đấy. Này. Đấy, nó cân vào đây rồi anh em chỉ cần đặt hai cái lẫy này. Nó sẽ ăn vào cái cờ này, kêu cạch một cái. Đấy, xách đi không? Rất nhẹ nhàng. Đây. Rồi cắm điện. Đó là chúng ta xài được. Rồi phần tiếp theo mình sẽ cắm điện thử luôn. Thử luôn với cái dây điện của Locks nhá. Xem được cơm này nó sẽ nóng như thế nào. Nhưng mà trước hết thì mình sẽ phải là bỏ hết cái nắp nhựa này ra. Không sợ nó chảy mất. Tháo ra này. Bỏ nắp nhựa ra này. Bỏ nắp hết ra này. Đó. Chúng ta đổ một ít nước vào đây. Rồi. Đổ một ít nước vào đây. Đó, đổ một chút thôi để test thôi mà. Rồi, đây khi mình cắm điện thì nó chưa lên cái gì cả anh em. Đấy, cắm điện vào nó sẽ nháy như thế này. Bây giờ thì mình sẽ thử ấn đấy, timer này. Đây là 10 phút này, 20 phút này, 30 phút này. Sao lại nháy cả 3D đó như nào. Mình cũng có vừa tham khảo cái sách hướng dẫn sử dụng cái nồi cơm LG 216 này. Thật sự thì nó vận hành của nó cũng có rất nhiều nguyên tắc. Và có lẽ mình sẽ làm một video riêng hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng. Nhưng đại khái thì mình sẽ giới thiệu qua cho anh em 2 cái nút này. Con này thì nó sẽ có 2 chế độ nấu và chế độ hâm thức ăn. Cái timer này nó sẽ có thể nấu tối đa là 30 phút. Đó, hoặc là 60 phút. Nó sẽ có các mức cộng dồn như là 10 cộng 20 ra 30 này. Và tối đa là 60 phút. Còn cái preset này thì nó sẽ có chức năng là hẹn giờ. Và chúng ta có tối đa là 6 giờ hẹn để nấu thức ăn này. Và sau khi hẹn giờ xong thì nó sẽ chuyển sang chế độ là warm, là chế độ chờ. Rồi cắm điện thử xem nó có nóng không. Và khi cái nước trong con này cạn thì nó cũng sẽ có phát ra một tiếng bíp cảnh báo nha anh em. Đây này, tôi thử xem là điện nó nóng như nào. Đây, ví dụ mình chọn là 10 phút này. Và nó sẽ nháy khoảng 10 giây và nó sẽ tắt. Và sau đó thì nó sẽ sáng luôn và nó bắt đầu nó sẽ chạy. Chúng ta chờ 10 giây cho nó tắt hẳn cái đèn này nhá. Đấy. Và đèn này nó sẽ giữ luôn. Và bắt đầu nó sẽ đang chế độ nó nấu trong vòng 10 phút. Đó. Và nếu đủ 10 phút thì nó sẽ kêu tít tít. Đó, rất là hay. Hoặc là hết nước thì nó cũng kêu tít tít để cho các bạn biết là rút điện ra và chúng ta đổ thêm nước vào. Đó. Rồi được khoảng 1 phút rồi. Sẽ rút điện nhá để bảo an toàn nhá. Rồi. Mở ra xem nước nồi thế nào. Và các bạn nhớ khi lần đầu chúng ta sử dụng thì nước nó đã sôi rồi các bạn. Nóng bỏng tay luôn.
Như vậy thì nó sẽ hâm nóng cái này bằng cái nước sôi nha anh em. Đấy. Ồ. Rồi, như vậy trong video ngày hôm nay chúng ta vừa trải nghiệm thử cái sản phẩm hộp cơm điện Lock Elock Air 216 2 lít ở trên Lazada. Mình nghĩ rằng đây là một cái sản phẩm hết sức là cần thiết đối với các bạn. Chúng ta dùng để có thể mang đi ăn cơm trưa, rất là tiện lợi và nó cũng rất là hữu ích. Rồi, một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, subscribe ủng kênh và chờ đón các video tiếp theo. Link chi tiết về sản phẩm cũng như mã giảm giá đặc biệt dành riêng cho các bạn xem video này ở bên dưới mô tả video. Ok, xin chào và hẹn gặp lại.